Việt kiều chờ luật đất đai 2024 để mua nhà, thị trường thành phố Hồ Chí Minh sớm bùng nổ. Luật đất đai 2024 được khẳng định thuận lợi cho Việt kiều được mua và sở hữu nhà tại Việt Nam. Từ đây kỳ vọng một làn sóng đầu tư mới vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận. Tại buổi phổ biến thông tin luật đất đai 2024 đến cộng đồng doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đang hoạt động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, ông Phan Đức Hiếu, Ủy viên thường trực Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, cho rằng rất nhiều cửa sáng cho thị trường bất động sản hồi phục khi chỉ 2 tuần nữa luật đất đai 2024 được áp dụng. Theo ông Hiếu, rất nhiều thay đổi quan trọng về nguồn lực đất đai cho sản xuất kinh doanh mà nhà đầu tư cần quan tâm, như chính sách tài chính đất đai. Nhà đầu tư được tiếp cận thị trường theo cách minh bạch, công bằng hơn. Đáng chú ý là những thay đổi trong quy định cho phép người Việt Nam định cư ở nước ngoài được mua và sở hữu nhà đất trong nước. Theo đó, luật nhà ở 2024 quy định người Việt Nam định cư ở nước ngoài được phép nhập cảnh vào Việt Nam thì được sở hữu nhà ở gắn với quyền sử dụng đất theo quy định của pháp luật về đất đai. Trong khi luật đất đai 2024 thay khái niệm người Việt Nam định cư ở nước ngoài bằng người gốc Việt Nam định cư ở nước ngoài. Đồng thời, người Việt Nam định cư ở nước ngoài nhưng là công dân Việt Nam thì có quyền sử dụng đất và nghĩa vụ như cá nhân trong nước. Ông Mã Xuân Tuấn, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Tư vấn Đầu tư Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng chắc chắn khi luật đất đai 2024 có hiệu lực thì thị trường bất động sản sẽ có nhiều cơ hội phục hồi sau suốt 2 năm đóng băng. Từ hiệu ứng này, kỳ vọng Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón làn sóng rất lớn các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào nhiều lĩnh vực, chứ không chỉ riêng bất động sản. Bởi thành phố đã trải qua nhiều năm liên tiếp với các biến cố tác động đến kinh tế, từ Covid-19 đến khủng hoảng tài chính. Nhà đầu tư đã và đang mong muốn đầu tư làm ăn khi thị trường ổn định. Ông Tuấn đánh giá cao điểm mới của luật đất đai 2024 quy định người Việt Nam định cư ở nước ngoài vẫn mang quốc tịch Việt Nam, có đầy đủ các quyền bình đẳng như công dân trong nước trong việc mua, bán, trao tặng, thừa kế quyền sử dụng đất và nhà ở không có một hạn chế nào. Tuy nhiên, luật sẽ được áp dụng trong thực tế ra sao đang là điều rất được kiều bào quan tâm. Vấn đề này cần làm rõ bởi nhiều công dân Việt Nam định cư ở nước ngoài về nước làm ăn rất mong muốn sở hữu nhà ở để thuận tiện sinh sống, làm tài sản. Tôi mong muốn các thông tư, nghị định hướng dẫn thực hiện cần làm rõ hơn các quy định cho người Việt Nam ở nước ngoài được mua và sở hữu nhà. Luật thể hiện người gốc Việt Nam định cư ở nước ngoài được sở hữu nhà tại Việt Nam, nhưng gốc đó là gốc ra sao? Ví dụ, anh A có cha mẹ là người Việt nhưng ra nước ngoài sinh sống và anh A sinh ra ở nước ngoài thì có được coi là gốc Việt Nam để có quyền mua và sở hữu nhà tại Việt Nam không? Đây là vấn đề kiều bào rất quan tâm. Theo tôi biết, nhiều Việt kiều cũng là các nhà đầu tư đang nóng lòng chờ luật đất đai 2024 có hiệu lực để quyết định mua nhà đất về nước đầu tư, làm ăn, ông Tuấn nói. Điểm chú ý thứ hai trong luật đất đai 2024 liên quan đến nhà đầu tư. Theo ông Tuấn là nhà nước ban hành khung giá đất giữ trong thời hạn 5 năm nhưng có điều chỉnh hàng năm. Thì nhà đầu tư khi thuê đất, họ đóng tiền một lần 5 năm, 10 năm mà trong khoảng thời gian đó, giá đất có biến động tăng hay giảm. Liệu họ có bị hồi tố thu thêm tiền hay giảm bớt không? Vấn đề này rất cần làm rõ để tránh xảy ra xung đột trong quá trình kêu gọi đầu tư. Giá đất mới, theo tôi được biết sẽ ban hành ngày 1 tháng 1 năm 2025. Nhà đầu tư họ sẽ khó cân nhắc khi chọn đóng tiền thuê đất 1 năm có lợi hay đóng dài hạn 5 năm, 10 năm có lợi hơn. Theo tôi cần có những hướng dẫn thực thi cụ thể, rõ ràng để nhà đầu tư, doanh nghiệp nắm, hiểu và áp dụng, ông Tuấn nói thêm. Nhiều lo ngại trong thời gian tới giá đất sẽ tăng cao, ông Tuấn cho rằng giá đất sẽ không có cơ hội tăng nóng như trước đây nữa. Bởi luật đất đai mới có hiệu lực giúp các địa phương sắp xếp lại để dân đầu cơ không có cơ hội thổi giá. Luật mới ban hành thị trường bất động sản sẽ phục hồi vững chắc hơn. Báo cáo nghiên cứu thị trường bất động sản Việt Nam 6 tháng đầu năm 2024 vừa công bố của Daxan Service cũng thừa nhận, các quy định cởi mở cho phép người Việt Nam định cư ở nước ngoài được cấp quyền sở hữu nhà ở gắn liền với đất tạo điều kiện thuận lợi cho Việt kiều đầu tư và sở hữu nhà tại Việt Nam. Phần lớn Việt kiều mua nhà và muốn mua nhà tại Việt Nam là phân khúc tầm trung để phục vụ nhu cầu ở thực chứ không phải đầu cơ. Những Việt kiều hiện có nhu cầu bất động sản đầu tư thì thường tìm kiếm những sản phẩm đầu tư dài hạn và thường tập trung vào các phân khúc có khả năng khai thác cho thuê với mức sinh lời cao. Với trường hợp mua để tích lũy tài sản, Việt kiều thường chọn bất động sản ở vùng ven thành phố Hồ Chí Minh, nơi có vị trí đắc địa và dân cư đông đúc. Vì những khu vực này có tiềm năng tăng giá trong tương lai và dễ dàng cho thuê, tạo ra nguồn thu nhập ổn định.
Luật đất đai 2024 sẽ có hiệu lực từ 1 tháng 8 năm 2024, gồm 16 chương và 260 điều, được kỳ vọng sẽ tạo ra nhiều tác động mạnh mẽ, góp phần thay đổi tình hình đầu tư kinh doanh của không chỉ các ngành liên quan mật thiết như bất động sản, mà còn trợ lực phát triển cho nhiều thị trường có liên quan như thị trường tài chính, xây dựng, dịch vụ. Luật đất đai 2024 có cơ chế khắc phục những vướng mắc khi xảy ra tranh chấp mà không phải thông qua tòa án. Từ đó nhà đầu tư định hướng chiến lược kinh doanh an toàn và hiệu quả hơn.